4 kỹ năng ấy. Còn nếu mà học nhóm ấy là còn rẻ hơn nữa. 18 triệu 4 kỹ năng quá đắt. But who knows? Hello, nice to see you. Hello. Now I'm 20 years old and I'm a freshman in university, and the next year I was in the second year. Right, I see. So what do you enjoy doing in your free time? I think that I will hear some new music for chilling, or watch some TV series. Yeah, there. Now I was very like the theory about medical, because it's my nature. Right. So, It's with my nature. So do you like rainy days? Rainy day. Right. I don't hate it, but I can say that I like it because in rainy day, and if I have to go to school, go to university, or go out, it was hard for me because my shoes will be wet and my hair will become so terrible. Right. So let's talk about weekends. So are weekdays and weekends the same for you? Actually, it's the same because I learn about all of the day. Like most of the day, I just learning in the university, and in the afternoon, I will go to another place for study another language. Right. And in weekends, I still learning by do my homework, or done the seminar that the professor gives me. Right, I see. Doing my homework. Okay, so now let's move on to speaking part 2, and I'm gonna send you a question if you're unfamiliar with the test. So here are the rules. So I'm gonna give you the question, and the question is: describe an important decision that you made. You should say what the decision was, how you made your decision, and what the results of the decision were. And your job is that you need to look at the question and try to come up with some ideas in 1 minute. I'm gonna give you 1 minute for preparation, and after that you're gonna make a presentation about the events in which you gotta make an important decision. Are you clear about the rules and procedures? Are you clear about the rules and procedures? Do I have to type Of course. You have 1 minute for preparation. I just sent you the question in the chat box. Okay, I see. Very nice. Right. So you have 1 minute for preparation. 1 minute start now.
Okay, your time is up, and now it's your 2 minutes to deliver your speech. You can start speaking now. Okay, I will say about one of my biggest decisions is choosing learning international major in the uni. How can I make this decision? I will say that is like really features like when I was in grade 12 and I started research about every uni that has the major about medicine. And then I see in the website of Local University has the major that about medicine, but it will like cooperate with the university in Germany, and I think, oh, it's interesting, but it was hard for me because my English is not good, and at that time I don't know anything about Germany. So I just think, oh, it's really interesting, but it was a big challenge. So how did I can throughout it? Yes. And I just and I see, okay, just apply for it. And then I have a test about English. It's more quite like the IELTS test, but it don't have the speaking. Yeah. And then I have a private like a private like when you go to work and then you have a private time to talk with the church Yeah. like that. And then so I just talk and think, okay, I will just do it. And yeah, it's very fortunately that I can pass it. All right. And I can study that major. Okay, your time is up for section 2. Let's move on to speaking part 3. Let's talk about making decisions. Do you think children sometimes have to make important decisions? Sorry? Do you think children sometimes have to make important decisions? Sorry, I can hear quickly. Do you think children sometimes have to make important decisions? Yeah, I absolutely think that sometimes children have to make decisions by themselves Right. because the others is also grow up by the children, and if we want to grow up, we have to be like start to make decisions without the help of the others, and the children have to do that. Without the healthy of others? What do you mean by saying that? Not 100% without the happy, but the others just have to give them advice, give them the way that the children have to know which is the right way for them to discover where is the best decision for them and what they want to do. Right. All right, that is the end of the speaking test. Very nice. All right, let's get to the linguistic analysis. So in speaking part 1, you said something like, I often hear some music in my free time. We don't say hear music because if you hear music, it just accidentally, goes into your ear
in any other, like you don't really listen to the music attentively. So we say listen to music, listen to music. If you say you hear music, you don't really pay attention to that. You are just in the area where a song is played, for example. All right. And then you said in weekends. No, we don't say in weekends. We say on weekends or at weekends. So be careful with the collocation. And then when you proceeded to speaking part 2, you said, I'll tell you about one of my biggest decisions is, now I see the absence of a relative pronoun, which should have been which is. All right, so you should have said something like, so today I'm gonna tell you about one of my biggest decisions, which is. All right, you see what I mean? So you let your presentation, especially the first sentence, lacked a relative pronoun. I started research about, all right, so I started, you said something like I start, whereas you were talking about something which transpired in the past. So it should have been I started researching, not research, because following the word start should be a verb in the gerund form, or should be a verb in a to infinitive form. You see what I mean? So I started doing something, or I started to do something. You got to choose either one of the grammar structures, and you chose neither of them. You chose neither of them. Bạn không chọn một cái nào hết. Bạn nói là I started research. Là sai về mặt ngữ pháp. But it was grammatically incorrect. It should have been I started researching about, right, about medication, which is my major. Again, another pronunciation mistake. It should have been major. You said something like, I'm not sure, but you mispronounced this word. Major. Exactly. Very nice. And then you said something like it was cooperated with the university in Germany. It was cooperated. I'm not sure about this part. Or in fact, the way you express this idea. Like liên kết cô, ý là chương trình liên kết. Oh, liên kết. All right, so linked. This curriculum is linked. Liên kết hoặc là is integrated là tích hợp, integrated here. Let me read the word for you. Integrated. So you're gonna say this curriculum or this program is integrated with. Cái chương trình học này, this program is, okay, trong quá khứ thì vẫn là was integrated with that of a university in Germany. Right? So this program was integrated with that of a university in Germany. Cái chương trình học này nó được tích hợp với một cái chương trình học, được liên kết, được tích hợp với một cái chương trình học của một trường đại học bên Đức. Yes. You said at that time I don't really know. I didn't, not I don't. At that time I didn't really know about English, know anything about English. Mình không biết tiếng Anh, mình sẽ không nói là don't know about English. You should have said something like, at that time I didn't speak English well. I didn't speak English well. Bởi vì nếu mình dùng từ know thì nó giống như mình không biết đến sự tồn tại của môn tiếng Anh luôn ấy. Ở đây là mình không biết sử dụng nó thì mình sẽ dùng cái từ speak instead of know. And then you said a test about English. A test about English. No, an English test. Nó phải là an English test. Rồi, it doesn't mà bạn nói là it don't nè. It don't have the speaking. Okay, so in which case I had to take an English test that doesn't have the speaking section. That doesn't contain the speaking section. Okay, that doesn't include the speaking section. Mà cái bài test đó nó không bao gồm phần speaking. That doesn't include the speaking section. Right, and then I had a private interview with a judge, not with a judge, I mean, it's not with an examiner, giám khảo, examiner, right? And I thought I'll just do it. Rồi bạn phát âm sai cái chữ fortunate, yeah, fortunate. Rồi sang phần speaking part 3, bạn nói là everyone grows up by children thì nó rất là sai. Thực ra chắc hiểu ý của bạn nói là okay, every adult used to be a child. Mỗi người lớn đã từng là một người trẻ con. Every adult used to be a child thì mới đúng hơn. Right. What is the best decision for them? What is the best decision for them? Okay, in order to tell hoặc là in order to say, in order to determine, quyết định
Determine, xác định. What is the best decision for them? Thì cái từ xác định đấy là determine. Rồi, vậy tổng cộng lại thì cái level hiện tại của mình nó ở cái mức là 5.5 nhé bạn nhé. Just speaking. Thế just muốn hỏi bạn Thảo Nguyên là mục đích của bạn học là bạn chỉ muốn giao tiếp bình thường thôi, hay là bạn Thảo Nguyên muốn là bạn thi IELTS hay là sao ạ? Em muốn là có thể dùng trong giao tiếp và dùng có thể thi IELTS luôn, nghĩa là em muốn học tiếng Anh mà nó không phải là chỉ để thi không thôi á, mà em có thể áp dụng được cái đó ra ngoài. Yes. Bạn Thảo Nguyên được cái là hết sức tự tin là cái thứ nhất, và diễn tả những cái ý phức tạp khá là tốt. Tuy nhiên cái phần mà nó làm giảm cái điểm của bạn xuống đó chính là bởi vì những cái lỗi ngữ pháp nó sẽ sai chi chít như là Just vừa phân tích đó. Thêm vào đó là một vài lỗi phát âm. Lỗi ngữ pháp sai chi chít là nó mang tính hệ thống rất cao nha. Tức là câu nào cũng sai ngữ pháp á. Và do bạn không nắm chắc những cái câu như là mệnh đề quan hệ nằm ở đâu này, rồi vị trí của từ nó nằm chỗ nào này. Đấy, cái thứ hai là cái lượng collocations mà bạn biết nó còn hơi hạn chế. Đến khi nào bạn nói bạn đang có cái xu hướng là ghép từng từ vào với nhau để bạn diễn tả cái ý của mình. Cái lượng collocations nó không đủ để cho mình diễn tả cái ý mà nó chính xác với cái ý ban đầu của mình. Thì khi mà bạn phải phân bổ cái suy nghĩ, cái chất xám trong đầu mình cho quá nhiều nhiệm vụ như là chỉnh đốn ngữ pháp hay là chọn lọc cái collocations, phrasal verb đúng để mình diễn tả, và sau đó là vừa phải sắp xếp những cái ngữ pháp và từ vựng của mình sao cho nó lột tả chính xác được cái ý của mình. Thì khi mà bạn phải phân ra nhiều nhiệm vụ như vậy, nó dẫn đến cái sự bấn loạn, và sau khi đó khi nói mình bị vấp. Tuy nhiên bạn vẫn có thể manage, bạn vẫn có cái khả năng là sao xoay sở để xếp được cái logic của mình một cách mượt mà, mặc dù bạn gặp vấn đề rất lớn với ngữ pháp và từ vựng. Thì đấy là một cái điều là rất là khen ở bạn, là bạn có cái logic, cái khả năng tư duy logic nó rất là cao ấy nha. Nhiều người mà khi người ta bấn loạn, người ta không có đủ từ vựng á, người ta bắt đầu nói loạn. Yes. Em cũng bị kiểu là cứ kiểu em không có được speaking nhiều khi mà học ở trên trường bình thường á, cho nên là mỗi lần em muốn nói là em cứ phải nghĩ coi là tiếng Việt nó như thế nào, xong em nghĩ là cái này chia thì Yeah, I totally see that. I totally see that in a speaking test. Mặc dù bạn là một trong những cái trường hợp rất là hiếm là không gặp vấn đề gì với việc sản sinh ý tưởng luôn đấy. Sản sinh và sắp xếp ý tưởng luôn nha, cách sắp xếp rất tốt luôn. Chỉ có vấn đề là không đủ từ với cả ngữ pháp, nó cứ phải nghĩ á, nên cái tốc độ nói nó rất là chậm. Đấy. Rồi, vậy mục tiêu của bạn là, mục tiêu của em Thảo Nguyên là bao nhiêu vậy em, và em còn bao nhiêu thời gian để chuẩn bị nữa? Em cũng không có gấp lắm á, tại vì cái này tại em cũng học tới 6 năm đại học rồi, cho nên là tới năm cuối thì người ta mới kiểu đòi, cho nên em muốn tầm 7 chấm thì chắc là em có thể được học trong vài năm. Hoàn toàn có thể luôn. Hoàn toàn có thể luôn. Và chị muốn hỏi em Thảo Nguyên là em muốn học cả 4 kỹ năng hay em muốn học mỗi speaking thôi? Em muốn học speaking với writing. Tại vì kiểu từ vựng là em biết, nhưng mà em không có kiểu suy nghĩ nó ra kịp với chị. Nghĩa là mấy cái từ chị đánh là em từ thấy hết rồi, em từ gặp hết rồi, nhưng mà tới lúc mà để gọi là suy nghĩ nói ra thì em lại không suy nghĩ ra được. Vậy thì theo đúng cái lộ trình là mình sẽ vào, nếu mà đầu vào của các bạn là chọc vào mắt, trời ơi, lông mi nó chọc vô mắt. Nếu mà cái đầu vào của các em test speaking ra là 5.5 B2 thì các em sẽ vào cái writing foundation. Yes, chúng ta sẽ vào writing foundation là khóa kéo dài trong vòng 2 tháng. Là chúng ta sẽ học trước hết là những cái câu phức ở trong tiếng Anh, ví dụ như mệnh đề quan hệ rút gọn, conditionals, đảo ngữ, học cách làm sao viết câu cho đúng với mệnh đề, lồng mệnh đề. Những cái mà người ta hay dùng trong writing task 2 ấy, em học task 1 nữa ấy. Mệnh đề, lồng mệnh đề, cách tạo ra một cụm danh từ, cách tạo ra một cụm tính từ, vị trí của tính từ đứng như thế nào, và cách sắp xếp lập luận ý tưởng làm sao cho nó logic. Sau khi, tức là trước học foundation là học cái kiểu đấy, nãy chị dạy á, là lớp trong foundation là học kiểu đấy, tức là bắt các em nhào dâu viết luôn á, mà viết sai là bắt đầu chị chỉnh sửa, chứ không phải là dâu xong rồi cho một đoạn bằng tiếng Việt các em dịch sang tiếng Anh nha, trời, không có cái đó đâu nha. Tức là sẽ viết em có thấy đúng không, tức là dạy kiểu đấy chứ không phải là dâu mà chậm như đùa em nào đấy là vắt óc ra nghĩ đấy. Nên là để mà viết được như thế là cái cảnh giới gọi là gần
ổn ấy thì là các em cũng phải qua gọi là hơn nửa khóa rồi, số bài rồi, và lượng bài tập rất là lớn, và nếu mà không làm bài tập là chị la sáng hồn luôn nha. Đấy. Em kiểu cũng không phải là chăm chỉ đâu, nhưng mà em có người gọi là kiểu ép em thì em học em Trời ơi, nhiều bạn rồi cũng là sao em cũng muốn vào, có người ép mà la cho khàn cổ, vẫn không có cái động thái là làm bài tập nha. Rất nhiều em như thế, nên là chị mới nói cho em trước đấy nha, là bây giờ mình xác định xem là nếu mà mình chăm chỉ được thì mình hẵng học nha em nhá. Có chăm chỉ được không? em sẽ được. Vâng, đấy chứ có rất nhiều em hứa sống hứa đẻ. Em cũng muốn được 7.0 IELTS như mọi người, tại vì lớp em ai cũng có IELTS hết rồi, có mình em là không có thôi, cho nên cũng thấy thử thích. Ôi giời, nhưng mà chị nói em là em có cần thiết đến nó không ấy, ý là em có muốn dạy dỗ gì không, hay là em muốn vào công ty em cạnh tranh người khác không? Dạ không, tại vì trường nói là học để mà dùng, em vẫn nghĩ là dùng để em có thể giao tiếp thì nó vẫn là cái phần nhiều hơn, nhưng mà một phần là cái bằng IELTS đó là em cũng cần cho ra trường nữa chị. Để ra trường là trường yêu cầu phải có cái đấy mới ra được. Dạ đúng rồi, tại vì chương trình bên em thì đòi ra trường 7 chấm. Great, rồi chị đã hiểu cái vấn đề của em rồi. Rồi, thế mà bây giờ Thảo Nguyên sẽ vào lớp B2 Speaking. Và nếu mà học writing thì em sẽ vào lớp Foundation. Nhưng mà lớp Foundation thì em sẽ phải đợi nó khoảng tầm giữa tháng 8 hoặc thậm chí là cuối nha. Dạ. Rồi, còn lớp B2 Speaking thì hiện tại đang có một lớp này trống một slot, thì không biết là em có vào được không? Đây, Lớp đó học lâu chưa học buổi nào, tuần sau chúng ta mới bắt đầu học ạ, thứ 5 tuần sau. Rồi, và cái lịch của chúng ta là thứ 3 và thứ 5 từ 9 giờ đến 10 giờ tối, 10 giờ rưỡi tối chứ. Dạ được. Hiện tại thì em không có học cái gì buổi tối. Yes, vào buổi tối là buổi tối đêm muộn nha em, 9 giờ đến 10 rưỡi tối nha. Đấy, Cái giờ đó bình thường em cũng hay học mà. Yes, thứ 3 và thứ 5. Và bắt đầu từ ngày 3 tháng 8 nha, em sẽ vô cái lớp này nha. Dạ. Rồi, với cả chị nhắc trước cho em Thảo Nguyên. Báo SOS với các em nha. SOS là học sắp mặt ạ. Nhiều em cứ tưởng húi giờ chắc là học không có gì đâu, và sau đó vào thì học đến buổi thứ 2 là quáng gà với lượng bài tập rồi. Và nhiều em là rất là có hiện tượng là đổ đốn là thôi bỏ luôn, cuốn theo chiều gió, go with the flow, nó bị chửi cũng được ấy. Nếu như căng mà nó có hiệu quả thì em Chắc chắn là hiệu quả, bởi vì trong lớp có thằng Gia Khánh, nó đã học đến khóa thứ 4 rồi và nó vẫn còn học. Ngọc Anh là nó cũng học đến khóa writing, speaking, khóa này nó học là khóa thứ 3 rồi. Đấy, trong lớp toàn những đứa học rồi ạ. Đấy, chỉ có những 3 bạn mới là chị Nguyễn Lan, bạn Quyền và bạn Luân là em là những người mới, còn hai cái kia là nó học 5 lần 7 lượt là nó vẫn chui vô nó học tiếp đó. Là tức là phải như nào nó mới chui vô nó học tiếp đó. có thể là trình mà mọi người vẫn muốn học tiếp B2. Nhiều luôn á, có nhiều bạn còn cái lớp mà gọi cá sấu là thôi luôn, 100% lớp là những cái bạn đã học rồi. Đó. Còn những bạn trong group chờ là người ta xếp không được theo cái lịch đấy, người ta bắt buộc phải chờ đợi. Đấy, chứ còn lại là người ta học, nếu mà em chăm chỉ, em chịu được áp lực đó là em sẽ lên trình nhanh. Nhưng mà nếu mà em kiểu lười á thì trong quá trình học chị mà thấy ai kiểu lười là chị cũng tự động đề xuất cái vấn đề, thôi em học hết khóa này rồi, mình tìm cái chỗ nào phù hợp với cái tốc độ học của mình ấy thì mình học. Thì là chị cũng đề xuất là nếu mà chị thấy cái em nào có cái hiện tượng ấy. Đấy, thì cái lý do mà tại sao mà Trienglish không có kêu các em đóng cả khóa, các em cả khóa là 4 kỹ năng mà phải tách ra từng kỹ năng nhỏ như vậy á. Thứ nhất là để rẻ về mặt học phí cho các em dễ đóng, và cái thứ hai là để ví dụ mà thấy mà không hợp thầy ấy thì mình có thể ngưng được ấy, ngưng được trong khoảng thời gian ngắn ấy. Em cũng biết, tại vì trước đó em đã hồi cách đây vài ngày em mới xong một khóa IELTS ở bên trường Nhân Văn thôi, nhưng mà nó là em cảm thấy nó hơi bị ý là cái chương trình em thấy nó cũng hơi cũ nên em mới đổi. Great, I see. Rồi, ok, vậy thì chị sẽ gặp em vào thứ 5 tuần sau nha. Và tài liệu sẽ được gửi cho các em xem trước ở nhà. Thì các em vào trong group đó em xem trước cho chị cái bài nghe nhé Thảo Nguyên nhé. Và làm trước luôn ạ. Rồi, thì bài tập về nhà. Rồi,
Một tuần chúng ta sẽ học 2 buổi, mỗi buổi 1 tiếng rưỡi. Và do Miss Jasmine và Mr. Wang hướng dẫn ạ. Cả hai Mr. được 8.5 IELTS luôn. Nhưng mà Miss Just thì đương nhiên là speaking cao hơn rồi ạ. Rồi tiếp theo là sao? Về nhà sau mỗi buổi học thì các em sẽ có cái clip speaking. Tức là sau khi các em trả lời xong các câu hỏi ở trên lớp thì về nhà các em sẽ làm video và trả lời lại các câu hỏi đấy và nộp lên Drive ạ. Và sau đó nộp cho chị Jazz. Rồi, nộp thẳng lên group lớp luôn để cho được sửa. Được chưa? Rồi, và cùng lúc đó thì các em cũng phải làm thêm bài tập nghe nữa. Vậy là chúng ta sẽ có 2 cái chủng loại bài tập để thực hiện. Và chúng ta cũng up luôn lên Drive của chúng ta. Được chưa? Vâng. Okay, rồi. So, that's it for the code today and I hope you have an amazing day. See you soon in B2 speaking class. Yes? And bye. Please add me as a friend on Facebook so I can add you to the speaking class. Alright? And bye. Bye. See you in See ya. class. Bạn này được khoảng ban 5.5 nha em nha. Đấy. Lại add bạn Thảo Nguyên Dô. Rồi bây giờ các bạn ở trong lớp cá sấu các bạn ấy hú hồi này. Chị Jazz lại vào muộn lớp cá sấu. Hello. Chị Jazz đi vệ sinh xong bây giờ các em sẽ vào lớp B2 cá sấu để xem các bạn speaking nha. Oh my gosh. Only 3 people. 5.000 tiền ship cho em, được chưa ạ? Chị đánh giá rồi mà.